Xin chào mọi người. Trước khi ra sân bay về lại Athens thì tụi mình có ghé một trung tâm mua sắm. Đây là trung tâm mua sắm giải trí đầu tiên cũng là lớn nhất ở miền Bắc Hy Lạp. Nó chỉ cách trung tâm thành phố khoảng 20 phút đi xe thôi. Ở đây thì có rất nhiều điểm ăn uống. Đây cũng là địa điểm vui chơi giải trí của người dân Thessaloniki và khách du lịch. Dù là ngày trong tuần nhưng mà mọi người thấy vẫn rất là đông khách, đúng không? Đây là khu vực ăn uống của khu trung tâm thương mại. Cũng rất nhiều sự lựa chọn cho khách. Từ pizza, burger cho tới KFC, bánh mì Hy Lạp, trái cây, nước ép, kem, rất là nhiều. Đây là phần tụi mình order. Đây là bánh mì falafel làm từ đậu gà, có pita với đậu gà, sốt dâu. Tụi mình sẽ thử hết các món trong đây, vài món thôi chứ không hết được. Đây là cái nhân bên trong của nó nè. Nó có hàng đậu gà chiên, băm, cà chua, cà tím, xà lách. Đây là cái món thứ hai mình sẽ ăn, hot dog. Tụi mình sẽ ăn từng món nhỏ chứ không ăn hết một lần. Đây là món thứ hai của tụi mình, hot dog Mỹ. Vậy khoai tây chiên. Hai cái này là 6 đồng. Nhìn nó hấp dẫn, không biết ăn nó ngon không? Ngon. Cái sốt nó ngon. Giờ tụi mình ăn đây, chút nữa sang món khác. Theo mình thấy thì trung tâm này thì nó đẹp và nó sang trọng hơn là cái outlet gần sân bay ở Athens. Ở Athens thì nó không gian ngoài trời, còn ở đây thì nó được thì cái shop nó nằm trong nhà, trong trung tâm thương mại. Ăn uống thì cũng có nhiều lựa chọn hơn, và thiết kế nó cũng đẹp mắt hơn. Trong đây thì có một cái siêu thị, không khí trang trí Giáng sinh Noel rất là nhộn nhịp. Xin chào mọi người, giới thiệu mọi người đây là sân bay ở Thessaloniki. Đang mùa Giáng sinh nên người ta cũng có trang trí Noel ở đây. Với lại mùa này thì khách du lịch cũng ít nên sân bay cũng khá là vắng. Nhưng mà thời tiết ở đây giờ thì rất là đẹp đối với mình. Trời lạnh và có nắng. Đi dạo rất là thích. Hôm nay mình bay hãng Aegean, là hãng giống như hãng hàng không quốc gia của Hy Lạp vậy. Mình sẽ giới thiệu cho mọi người về cái hãng thương gia của cái hãng này nó như thế nào nha. Hôm nay mình đi hãng thương gia. Ok, mình tạm dừng một xíu rồi mình sẽ quay tiếp nhé. Đây là phòng chờ của hãng Aegean Airlines.
Đây là bên trong phòng chờ. Ở đây là khu vực đồ ăn thức uống dành cho khách ở trong phòng chờ. Bây giờ mình sẽ chọn món nha, xong rồi chút mình ra mình quay tiếp. Khu vực này thì dành cho các loại rượu. Đây là phần của mình, một tí thịt nguội với lại trái ô liu, rượu vang. Đây là phần salad bạch tuộc, trái ô liu. Không gian ở đây rất là trang nhã, sang trọng. Uống rượu vang, thịt nguội, nãy mình quên lấy rượu đỏ. Uống trắng đỡ. Thịt rất là ngon, thịt nguội rất là ngon. Trái ô liu nữa. Ô liu ở đây thì người ta bỏ ớt ở đây nè, ớt này không có cay. Đây là cái phần bánh ngọt tiếp theo của mình. Có hai cái bánh Giáng sinh, một cái bánh đây là bánh trigo nè, rất là nổi tiếng ở Thessaloniki. Ở đây thì có rất nhiều loại bánh, mình chỉ lấy mấy cái thôi. Phòng chờ ở Athens á, thì mình thấy nó sẽ có thể là nó cũng cỡ như ở Thessaloniki, nhưng mà đồ ăn nó thì sẽ nhiều hơn một chút. Còn ở phòng chờ Thessaloniki được cái là nó sẽ đi thẳng ra máy bay luôn, chứ không phải đi cùng một cổng với các hãng vé bay khác. Còn ở đây thì có xe chở thẳng ra luôn. Đây là phần ăn của mình cho chuyến bay từ Thessaloniki về Athens, hãng thương gia. Ở đây thì có ít trái cây, cà chua, với lại có thể cái này là cá hay tôm, cá hay là cua gì đó, mình chưa ăn thử. Một chai rượu vang trắng nhỏ. Mình đã về tới Athens. Đang mùa Giáng sinh nên thành phố trang trí Noel rất là đẹp. Mình có thể nhận biết từ trên cao, tại vì mình bay rất là nhiều lần rồi nên nhìn quen rồi. Chưa bao giờ thấy thành phố từ trên cao đẹp như thế này. Mình xin phép dừng video ở đây. Nếu mọi người thích video thì nhớ like, share video và nhấn nút đăng ký kênh giúp mình nha. Hẹn mọi người ở những video tiếp theo. Cảm ơn và chào tạm biệt mọi người.